feel very privileged to be here, and I want to thank all the organizers, especially Madam Hein, for inviting me, the chairman of BSA, for inviting me here. This is the right place for me to be, and thank you all very, very much. Tôi rất hân hạnh được có mặt tại diễn đàn lần thứ hai và cũng xin có lời trân trọng cảm ơn ban tổ chức đã có nhã ý mời tôi phát biểu tại diễn đàn hôm nay. Leaders, ladies and gentlemen, business community guests, I would like to mention that Israel finds high importance in this region, in the Công Delta area, especially the 4 ABCD provinces. High importance in its partnership. We feel committed to this region. We will continue to be committed to our partnership with this region. Và chúng tôi cũng xin khẳng định lại là chúng tôi rất xem trọng mối quan hệ giữa Israel và Việt Nam, cũng như là đối với đồng bằng sông Cửu Long và câu lạc bộ ABCD. Một lần nữa tôi xin nhắc lại cái cam kết vững mạnh này của chúng tôi. I was asked to speak today about agrotechnology, Israeli agrotechnology, and its relevance or potential to Vietnam. Và tôi xin trình bày những cái khía cạnh liên quan đến công nghệ và những sáng tạo để có thể hỗ trợ cho ngành công nghiệp Việt Nam. So, I want to tell you that in Israel, the agtech, as we call it, the agtech sector is a very growing, very strong sector. We have more than 500 agro-technological companies, startups, 500 startups that are currently active in Israel, and this number is growing as we speak. Và nói về vấn đề nông nghiệp ở Israel mà chúng tôi gọi tắt là agtech, agriculture techniques, thì ở Israel hiện nay là một ngành phát triển rất là mạnh. Với tổng cộng có đến 500 công ty trong lĩnh vực kỹ thuật công nghiệp, và con số này hiện vẫn còn đang tăng lên. These companies are busy in finding, in creating more with less. Những công ty này hiện nay đang tìm kiếm những giải pháp để có thể tạo ra thêm giá trị với ít đầu tư hơn. More food to more people. Bởi vì chúng ta cần phải có thêm lương thực và thực phẩm cho dân số đang tăng lên. And to do it with less resources, less fertile soil, less water, less energy, less human resources, less chemicals. Và như vậy thì chúng ta phải thế nào để có thể tạo ra được nhiều sản phẩm hơn với ít cái chi phí cũng như là các yếu tố đầu vào. Tức là chúng ta phải làm thế nào để dùng với cần ít đất hơn, cần ít nước hơn và sử dụng ít năng lượng hơn. I want to introduce to you just very few numbers. You see the Israeli agtech sector is a sector which its volume is approximately $2 billion. Half of the investment in this sector is coming from Israel internally, and half of the money is coming from outside, from overseas. Và hiện nay thì cái tổng giá trị đầu tư vào ngành kỹ thuật công nghiệp tại Israel là 2 tỷ đô la, trong đó một nửa là đến từ nguồn đầu tư trong nước và phần nửa còn lại là từ các nguồn đầu tư ở nước ngoài. 46% of the investment is coming from venture capital. So you can see the business is very stressful, and the pressure to get good achievements quickly is very high, and that's how the Israeli agro-technology sector is working. Và như vậy thì là có đến 46% cái tổng số vốn đầu tư này là đến từ các quỹ đầu tư mạo hiểm, bởi vì các nhà đầu tư phải chịu một cái áp lực rất là lớn để có thể đem lại kết quả nhanh chóng và tìm kiếm được cái giải pháp trong thời gian ngắn nhất có thể. The Israeli way is to look at the problem that is in the sector and find a solution. The person or the company that will manage to find a good solution first will be the one who could be successful. So there is a lot of competition, therefore this market is booming. Và như vậy thì để có thể thành công được, và các công ty phải tìm
mọi cách để có thể có được những giải pháp trong thời gian ngắn nhất, tức là phải nhanh chóng nhất đưa ra các giải pháp, và các công ty nào có thể có được những giải pháp nhanh nhất sẽ là những công ty thành công nhất. Prime Minister of Vietnam, Mr. Phu, and many people speaking about the 4.0 revolution and its essence in this country. And we see the 4.0 not only industrial revolution but agricultural revolution. And this is about the agrotechnology. I think we are now experiencing a real revolution in the field of agriculture with the technology. Và trong những năm gần đây thì là cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 đã được nhắc đến rất thường xuyên, nhưng mà đối với chúng tôi thì cái cuộc cách mạng 4.0 này nó cũng rất quan trọng trong lĩnh vực nông nghiệp. So I want to tease you today a little bit to introduce to you just very few state-of-the-art Israeli technologies, new technologies. I chose very few that is not too technical to explain and could be very interesting for you, I hope. So with your permission, I can introduce you 3 or 4 technologies like that. Và ngày hôm nay thì chúng tôi xin giới thiệu đến quý vị 3 hoặc là 4 công nghệ mới. Thì thật ra những công nghệ này để giải thích thì cũng không có gì quá là phức tạp. Tôi cũng sẽ không dùng những cái thuật ngữ nào quá chuyên sâu. Vậy thì tôi sẽ giới thiệu với quý vị khoảng 3 hoặc là 4 công nghệ mới. I don't know how many of you know this kind of fungus. It's called mycorrhiza fungus. It looks a little bit like an egg actually, but not. It's a fungus and it's grown in the nature. Tôi không biết là trong số quý vị đại biểu ở đây thì là có bao nhiêu người đã biết về các loại nấm mycorrhiza này. Thì đây là một loại sinh vật, một loại thực vật hoàn toàn tự nhiên. This fungus has a symbiotic relations with the plant, with the trees. What it means, it goes next to the root of the tree, and it combines its own root with the roots of the tree, creating a secondary root system for the tree or for the plant. Và cái loại nấm này thì nó có một cái quan hệ cộng sinh với cái rễ của các cái cây ở gần đó, và khi mà cây nấm này nó phát triển thì cái hệ rễ của nấm nó sẽ liên kết với rễ của cây và tạo nên một bộ rễ thứ cấp. This fungus penetrates to the roots, and the plants start to be fed by this fungus. Và như vậy thì rễ của cây nấm nó sẽ ăn sâu vào bộ rễ của cây ký chủ, và cái cây ký chủ này nó cũng sẽ chịu tác động từ cây nấm này. The fungus knows how to take minerals, phosphorus, carbon, etc. from deep in the soil, which the plant cannot do, and also can can accumulate it, not like the plant, and by that it serves the plant as a natural fertilizer. Và cái nhiệm vụ chính của cây nấm này là hấp thu những khoáng chất ở dưới độ sâu ở dưới đất mà cây không thể với tới được. Và như vậy thì trong cái việc mà hấp thu khoáng chất thì là cây nấm này cũng giúp cho cây tích tụ được các khoáng chất này, và như vậy thì cái trong trường hợp này thì là cây nấm nó đóng vai trò như là phân bón đối với cây ký chủ. An Israeli company, you can see its name there, Grand War, found a way to mass produce this kind of fungus, and by mass producing it and putting it in the fields, it creates a very strong yield for the fields, and this is all done in a natural way without need to fertilize artificially. Và ở Israel thì hiện nay có một công ty sản xuất trong lĩnh vực kỹ thuật nông nghiệp, đó là công ty Công. Công ty này đã tìm ra cách để nhân giống và sản xuất đại trà cây nấm mycorrhiza này trong điều kiện tự nhiên ở ngoài đồng và với năng suất rất là cao. Now we're talking about the next very interesting invention is how to smartly or smart management of farms.
Và bây giờ tôi sẽ nói sang một đề bài tiếp theo, đó là cái ứng dụng quản lý trang trại thông minh dựa vào các thiết bị thông minh. It's not a new thing, but many farmers, when they were offered to have to computerize their farms, they were a little bit regretting to do so, because farmers they don't feel comfortable with computers. So farmer would think, how should I start to deal with computers to make my farm better? Just forget about it. Và thật ra thì cái ứng dụng quản lý trang trại bằng thiết bị thông minh này thì không phải là mới, nhưng mà để thuyết phục được người nông dân từ bỏ cái So computers is one thing, but để mà thuyết phục người nông dân sử dụng những cái ứng dụng của thiết bị thông minh này không phải là đơn giản. Tại vì để làm được điều này thì cần phải vi tính hóa công việc quản lý đồng ruộng, mà người nông dân thì họ rất là do dự, bởi vì họ không quen và họ cũng không ứng dụng máy tính. But mobile phone, smartphone is another thing. I would ask you, please raise everybody who has his smartphone here or his mobile phone here with him to raise his hand with a smartphone. Nhưng mà nếu thay vì dùng máy vi tính mà chúng ta dùng điện thoại thông minh thì mọi việc sẽ trở nên vô cùng đơn giản. Tôi xin mời tất cả các đại biểu nào có đeo theo điện thoại di động vui lòng cầm giơ điện thoại lên. Please everybody raise your. Xin mọi người vui lòng giơ điện thoại di động của mình lên. Bây giờ em có gì lên. Everybody has smartphone. Tất cả mọi người đều có điện thoại di động. Every farmer has smartphone. Và tất cả các nông dân đều có điện thoại di động. Usually much more advanced model than I have. Có thể là điện thoại của họ nó còn xịn hơn của tôi. So you don't need to computerize your farm. You have your smartphone, and it is understandable that nowadays you can. Companies understand that you can manage it with your smartphone. Và vì vậy mà thay vì phải sử dụng máy tính cồng kềnh thì các nông dân có thể dễ dàng quản lý đồng ruộng của mình bằng điện thoại di động của tôi. By sensors, by what we call Internet of Things, big data, you can get a lot of information about what's going on in your own farm to your smartphone. Và như vậy thì nhờ những sự phát triển công nghệ vượt bậc trong thời gian gần đây thì là các điện thoại di động có thể nhận được tín hiệu về dữ liệu truyền rất là nhanh, và người nông dân có thể dễ dàng biết được năng suất cây trồng của mình trên đồng ruộng được truyền đến điện thoại di động của mình. The new technology that helps you is the cloud. Cloud is this huge, is this place where you can store huge amount of data. Và như vậy thì ở đây dữ liệu được lưu trữ ở trên đám mây. Đám mây là một công nghệ có thể lưu trữ một khối lượng dữ liệu khổng lồ. Information like did my team conduct the fertilization, pesticisation in the right way. Và tất cả những cái thông tin đó sẽ giúp cho người nông dân có cách để bố trí sản xuất của mình cũng như là sử dụng vật tư một cách hợp lý. When did the last time they irrigate the field? When was the last time that we irrigate water? Và họ có thể kiểm tra được cái lần cuối cùng họ tưới nước cho đồng ruộng của mình là như nào. Was the tractor too fast or too slow? Maybe missed one line. Và cái máy kéo khi mà nó cày các luống thì liệu nó có chạy quá nhanh và có thể bỏ sót một hàng không cày lên hay không? Now with the new applications, it's very easy for the farmer to know, and by that make his management of his own farm much more effective. Và bây giờ nhờ cái công nghệ quản lý ứng dụng qua điện thoại thông minh này, mọi chuyện nó sẽ trở nên vô cùng đơn giản và hiệu quả để giúp cho người nông dân có thể quản lý công việc sản xuất của mình một cách hiệu quả. Many companies are now doing that. Many Israeli companies and also other companies. I just give you
one name of this company, AgriTask, who starts to operate in Vietnam and has their application in the Vietnamese language already. Yes. But this is just one example. Và hiện nay thì có nhiều công ty Israel đang hoạt động trong lĩnh vực này, có cả các công ty từ các nước khác. Nhưng mà riêng đối với công ty của Israel thì tôi xin nêu tên một công ty hiện nay đã hoạt động tại Việt Nam và ứng dụng của họ đã có phiên bản tiếng Việt, đó là AgriTask. Before, just this morning, 1 hour ago, I just found out that this company actually recruited $9 million for their future development, but I already chose to show them to you before I heard that. Just this morning news, $9 million. Và sau khi mà chúng tôi đã nhận được thông tin về công ty này, thì ngay trong sáng nay mới cách đây khoảng 1 tiếng thôi, tôi có nhận được cái tin mới nhất của họ là họ đã huy động 9 triệu đô la để phát triển công việc kinh doanh của họ tại Việt Nam. Two more ideas very briefly. So one is, as you can see, shrimp greenhouse. Greenhouses is usually used for control and monitor the environment inside, usually used for vegetables, but why not use it when growing shrimps? Và một cái lĩnh vực tiếp theo mà tôi xin đề cập đó là nuôi tôm trong nhà kính. Thường thường thì cái ứng dụng nhà kính này được dùng để trồng rau quả. Thế thì tại sao lại nuôi tôm ở trong nhà kính? You control, you create a controlled environment. Mục đích là để kiểm soát cái môi trường nuôi. You control the temperature of the water. Kiểm soát về nhiệt độ của nước, The saltiness of the water. cũng như là độ mặn của nước. You prevent penetrating of other animals and species into this Cũng như water. là ngăn các loài địch hại không xâm nhập được vào ao nuôi. And the water, of course, can be then used for the feed, but that's just a bonus. Cũng như là xử lý cái việc kiểm soát việc xử lý nước thải. The experience shows that the bacteria and disease of the shrimp that are being grown in this controlled environment are decreasing by 80%. 80%. Và các nghiên cứu của chúng tôi đã chỉ ra rằng số lượng vi khuẩn ký sinh và vi khuẩn ở trên con tôm nuôi trong môi trường tự nhiên, nếu mà nuôi trong nhà kính thì là cái mật độ vi khuẩn bám trên tôm nó giảm đến 80%. Okay, now I want to show you another technology. Wait, don't move it yet. Bây giờ tôi xin giới thiệu với quý vị một công nghệ nữa. The next technology is still developing, and I want to show you something that is already exists, but it's still under development. It's not fully mature yet. There is an Israeli company called Tevel who's working on that solution. Và ngoài ra thì chúng tôi xin giới thiệu với quý vị một công nghệ mới. Công nghệ này hiện vẫn còn đang được phát triển chứ chưa được ứng dụng, nhưng mà hiện nay có một công ty Israel đang nghiên cứu cái công nghệ này. What we can see here are drones that are harvesting the fruit. Please watch this. Và cái hình ảnh mà quý vị thấy ở trên màn hình đó là một chiếc máy bay không người lái đang thu hoạch trái cây. This kind of drones already developed. They have arm and they have a sensor. They know how to precisely catch the fruit, take it full from the tree and put it in the box. Và quý vị thấy những chấm màu xanh đang di động đó chính là những máy bay không người lái. Máy bay này được trang bị và chúng có thể chính xác những cái hoa quả mà cần phải hái, rồi sau đó đặt những cái hoa quả đó vào những cái thùng đựng ở phía dưới. You can see it again, maybe back and forth. Quý vị có thể thấy là chúng liên tục di chuyển ở trong cái vườn cây để thu hoạch. Yes, please. Còn tôi xin tại cái video, tôi xin chiếu lại cái video của mình nữa. So this is really futuristic, but the future is here. Và cái điều này rất là khả thi trong tương lai gần. And how do they solve problems, for example, like going inside the tree to find the fruit and other problems I don't know yet, but I'm sure they will find
good solutions soon. Ngoài ra thì vẫn còn có một số vấn đề cần phải giải quyết, nhưng mà tôi tin là họ sẽ sớm tìm ra giải pháp. And this is an example of a technology which is developing, and we have this kind of company and the companies that are working on the technologies all the time, constantly. Và đây chỉ là một ví dụ về những công nghệ mới đang được phát triển, và chúng tôi có những công ty hiện nay đang liên tục nghiên cứu để tiếp tục hoàn thiện những công nghệ này. The Israeli agro-technology business is very dynamic, and I really recommend you to stay tuned and find out what next. Và những công ty về phát triển công nghệ nông nghiệp này, họ rất là năng động và họ luôn luôn hết sức là tập trung về những cái khả năng phát triển tiếp theo. The production of fruits or agricultural product in this area, in the Mekong Delta area, is wonderful, and this is one of the most important agro production centers in the world, of course in Vietnam. And I think that with the Israeli technologies that you can discover, you can approach, you can find, you can make it even better by quantity and by quality. Và chúng tôi thấy rằng đồng bằng sông Cửu Long có tiềm năng rất lớn về trái cây cũng như là nông sản. Và như vậy thì với việc tiếp cận cũng như là ứng dụng các công nghệ tiên tiến của Israel, thì chúng tôi tin là chúng ta có thể có được sự hợp tác vô cùng hiệu quả và đem lại lợi ích cho cả hai bên. Thank you very much for your attention. Xin cảm ơn quý vị đã lắng nghe.